Nếu phải chọn một nhân vật nguy hiểm trong im lặng của thời Tam Quốc, có lẽ chẳng ai vượt qua nổi Tư Mã Ý. Ông xuất hiện không ồn ào như Quan Vũ, Trương Phi, cũng không tỏa sáng ngay từ đầu như Gia Cát Lượng hay Chu Du. Cả thanh xuân của ông gói gọn trong hai chữ: ẩn nhẫn. Nhưng chính sự ẩn nhẫn đó lại biến Tư Mã Ý thành nhân vật nguy hiểm nhất, lặng lẽ đặt nền móng cho sự sụp đổ của nhà Ngụy và mở đường cho việc lập nên triều đại nhà Tấn sau này. Tư Mã Ý sinh năm 179, người Hà Nội, không phải Hà Nội Việt Nam mà là quận Hà Nội ở phía Bắc Trung Quốc thời Đông Hán. Gia đình ông thuộc dạng danh môn vọng tộc. Cha là Tư Mã Phòng, một học giả nổi tiếng. Anh trai là Tư Mã Lang, cũng là người có học vấn uyên thâm. Cả dòng họ Tư Mã đều được xem là thư hương thế tộc, cả đời làm quan và có uy tín ở trong triều. Ngay từ nhỏ, Tư Mã Ý đã thông minh, học rộng và đặc biệt là rất kín đáo. Đó cũng chính là điểm thú vị. Ông thích giấu tài, tránh phô trương ra điều gì khiến người khác cảm thấy ông nguy hiểm. Trong Tam Quốc Chí có ghi một chi tiết cực hay. Khi Tào Tháo còn đang làm thừa tướng, nghe danh Tư Mã Ý giỏi giang học rộng liền muốn chiêu mộ. Nhưng Tư Mã Ý nhất quyết từ chối, không phải vì ông không muốn làm quan, mà vì quá thông minh nên sợ bị Tào Tháo nghi. Bạn hãy nghĩ mà xem, Tào Tháo là người đa nghi nhất thời Tam Quốc. Ai vừa có tài lại vừa kín kẽ đều rất dễ bị ông ta để ý. Thế nên Tư Mã Ý mới chơi bài ốm liệt giường, giả vờ bệnh nặng đến mức không nhấc nổi tay. Tào Tháo mới sai người theo dõi, thấy Tư Mã Ý nằm im thật, không đụng đậy. Nhưng Tư Mã Ý lại chỉ chờ đúng lúc này để tiếp tục che giấu năng lực của mình. Tào Tháo không dễ bị lừa như vậy. Một ngày hè nóng nực, người của Tào Tháo bất ngờ ập vào nhà Tư Mã Ý. Họ thấy ông đang nằm trên giường nhưng cổ áo lại hơi động theo gió. Biểu hiện của việc chết giả. Chuyện này đến tai Tào Tháo và ông ta cười lạnh lùng. Người này không thể không dùng. Một câu nói vừa chứa sự tán thưởng vừa ẩn ý cảnh giác. Thế là Tư Mã Ý chính thức phải ra làm quan. Đây là khoảnh khắc định mệnh thay đổi cuộc đời ông, từ kẻ ẩn mình trở thành một trong những bộ óc chính trị tài ba nhất thời Tam Quốc. Giai đoạn đầu Tư Mã Ý làm việc dưới thời Tào Phi, con trai của Tào Tháo. Đây mới là thời kỳ ông bắt đầu bộc lộ tài năng thực sự. Tào Phi rất khác Tào Tháo, ít nghi kỵ hơn, thích dùng người tài hơn và đặc biệt tin tưởng Tư Mã Ý gần như tuyệt đối. Tư Mã Ý trở thành quân sư thân tín, cùng Tào Phi lập kế hoạch kế vị, đấu đá với Tào Thực trong cuộc chiến giành ngôi thế tử. Trong cuộc cạnh tranh này, Tư Mã Ý đã nghĩ ra rất nhiều mưu hiểm nhưng tinh tế, giúp Tào Phi giành chiến thắng và lên ngôi vào năm 220, mở ra thời đại nhà Ngụy. Từ đây Tư Mã Ý không còn là người nằm im nữa mà trở thành trụ cột của triều đình, giữ nhiều chức vụ quan trọng. Nhưng điều đặc biệt nhất vẫn là sự thận trọng đến lạnh người. Ông làm gì cũng kín đáo, từng lời nói đều đo lường và luôn tránh để ai hiểu hết suy nghĩ thật của mình. Không chỉ vậy, một trong những điểm tạo nên sự đáng sợ của Tư Mã Ý đó là ông ta sống cực kỳ dai. Khi các anh hùng thời Tam Quốc lần lượt ra đi, Quan Vũ mất năm 219, Lưu Bị mất năm 223, Tào Tháo mất năm 220, Tào Phi mất năm 226, Chu Du mất khoảng năm 210, Gia Cát Lượng mất năm 234, thì Tư Mã Ý vẫn phơi phới làm quan và âm thầm chờ thời. Ông giống như một con rồng già ngủ ở trong đầm sâu. Lúc nhìn vào thì tưởng hiền lành, nhưng đến khi động thủ thì ai cũng ngã ngửa vì sợ đáng sợ của nó. Và đó mới chỉ là khởi đầu. Những gì thực sự khủng khiếp của Tư Mã Ý nằm ở giai đoạn sau, khi ông bắt đầu đối đầu trực tiếp với Gia Cát Lượng, hai bộ óc lớn nhất đương thời. Nói về những bộ óc tuyệt đỉnh thời Tam Quốc, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến Gia Cát Lượng, nhưng người duy nhất đủ tầm, đủ kiên nhẫn, đủ lì đòn để đối đầu với Khổng Minh suốt nhiều năm trời chỉ có một, đó là Tư Mã Ý. Từ năm 227 đến năm 234, Gia Cát Lượng 5 lần xuất quân bắc phạt, mục tiêu là tiêu diệt nhà Ngụy và thống nhất Trung Hoa. Cả 5 lần ấy, đối thủ chủ yếu của ông là Tư Mã Ý. Hai người không chỉ đấu quân mà còn đấu trí, đấu tâm lý, đấu kiên nhẫn, giống như một ván cờ vây tầm cỡ quốc gia. Điều thú vị nhất ở hai người này là Gia Cát Lượng thích mưa dầm thấm lâu, đánh từng bước, không liều lĩnh. Tư Mã Ý thì cực kỳ lì lợm, thủ chắc như thành đồng, chỉ đợi đối phương phạm sai lầm. Trận nổi tiếng nhất của hai người là trận Nhai Đình. Ở đây Gia Cát Lượng dùng Mã Tốc, một người rất giỏi lý thuyết nhưng thiếu kinh nghiệm thực tế, để giữ vị trí chiến lược cực kỳ quan trọng. Tư Mã Ý chỉ cần nhìn cách Mã Tốc bố trí quân là biết ngay. Và ông ta đã bao vây, cắt nguồn nước, buộc quân thục tan vỡ. Chiến thắng này khiến Tư Mã Ý trở nên nổi tiếng như một nhà quân sự lạnh lùng nhưng tính toán cực kỳ sâu sắc. Nhưng Tư Mã Ý cũng hiểu rõ mình không thể xem thường Gia Cát Lượng. Cả hai bên liên tục dùng chiến thuật để thử nhau. Gia Cát Lượng gửi cho ông mấy bộ đồ phụ nữ để chọc tức, kích ông xuất trận. Nhưng Tư Mã Ý không thèm ra, thậm chí còn cười. Và trong Tam Quốc diễn nghĩa thì có cảnh ông ta mặc luôn đồ này.
Ông hiểu rằng Khổng Minh muốn khiêu chiến để dụ mình bỏ thế phòng thủ, và Tư Mã Ý không bao giờ rơi vào những cái bẫy đơn giản như vậy. Một trong những trận căng thẳng nhất lại diễn ra vào Hợp Phì ở năm 234, lần bắc phạt cuối cùng. Gia Cát Lượng lúc này đã kiệt sức nhưng vẫn cố duy trì chiến dịch. Tư Mã Ý hiểu rõ điều đó và áp dụng chiến lược lấy nhàn đợi mệt, không tấn công, chỉ thủ, buộc quân thục mệt dần vì thiếu lương, thiếu người và thiếu thời gian. Rồi một ngày doanh trại thục vẫn im như tờ. Tư Mã Ý lập tức cảnh giác vì im lặng trong chiến trường thường báo hiệu nguy hiểm. Nhưng khi phái quân đi trinh sát, ông nhận được tin quan trọng nhất đời mình: Gia Cát Lượng đã bệnh nặng và qua đời. Tư Mã Ý lúc ấy thở phào nhẹ nhõm. Có câu chuyện kể rằng ông vẫn còn dẫn quân đến sát trại thục, rồi giơ tay vái lạy 3 lạy, vừa để tỏ sự kính trọng, vừa để tiễn biệt một đối thủ xứng tầm nhất đời ông. Gia Cát Lượng mất, nhưng cuộc chiến trí tuệ giữa hai người vẫn chưa kết thúc. Quân thục rút lui, nhưng để giữ sĩ khí, họ bày ra trò Gia Cát Lượng chết vẫn đuổi quân Ngụy. Quân Ngụy đuổi theo, lính thục quay lại bày tượng gỗ Khổng Minh, khiến quân Ngụy hốt hoảng. Tư Mã Ý thấy vậy liền hô: Gia Cát Lượng tuy chết, khí vẫn còn, và lập tức cho quân rút. Một chi tiết thú vị khác, sau khi Gia Cát Lượng qua đời, triều Ngụy muốn phong thưởng cho Tư Mã Ý, nhưng ông ta lập tức từ chối. Ông nói đại ý: hạ thần nào có công gì là thiên mệnh cướp đi Khổng Minh. Đây là một câu trả lời vừa khiêm tốn vừa thể hiện bản lĩnh. Ông hiểu rằng nếu thành công, ông sẽ bị các phe phái khác trong triều đình đố kỵ. Và đúng phong cách của mình, Tư Mã Ý lại giấu tài, giấu công, tiếp tục kiên nhẫn chờ thời. Cuộc đối đầu giữa Tư Mã Ý và Gia Cát Lượng là sự kết hợp hoàn hảo giữa mưu trí, kiên nhẫn và bản lĩnh. Một người thông minh như Khổng Minh chắc chắn đã nhận ra Tư Mã Ý không phải đối thủ dễ chơi. Còn Tư Mã Ý thì lại nhìn Gia Cát Lượng như một bức tường thành bất khả xâm phạm. Nhưng Khổng Minh mất rồi, và khi không còn ai kiềm chế Tư Mã Ý nữa, một giai đoạn mới mở ra, giai đoạn mà ông từ một đại thần trung thành trở thành người nắm toàn bộ quyền lực của nhà Ngụy. Sau khi Gia Cát Lượng qua đời, nhà Thục suy yếu, nhà Ngô thì rối loạn nội bộ. Nhà Ngụy đáng lẽ phải mạnh nhất, nhưng chính trong thời điểm đó lại xảy ra những điều cực kỳ nguy hiểm. Nội bộ Ngụy chia bè phái, đặc biệt là phe quyền thần họ Tào và phe ngoại thích của họ. Lúc này Tư Mã Ý đã già nhưng chưa bao giờ bỏ thói quen quan sát. Ông âm thầm xem ai đang mạnh, ai đang yếu, ai đang tự tin quá đà. Trong số đó có một nhân vật cực kỳ quan trọng: Tào Sảng, cháu của Tào Tháo, người nắm quyền nhiếp chính. Tào Sảng trẻ, kiêu, thích phô trương, thích hưởng lạc, và đặc biệt đánh giá sai về Tư Mã Ý. Tào Sảng nghĩ Tư Mã Ý đã già, không còn nguy hiểm nữa. Ông ta thường chế giễu Tư Mã Ý là ông lão vô dụng, thậm chí còn cho người quan sát Tư Mã Ý để mà đề phòng. Nhưng vẫn coi thường Tư Mã Ý, và coi thường Tư Mã Ý là sai lầm lớn nhất cuộc đời của Tào Sảng. Bước ngoặt xảy ra vào năm 249, sự kiện Cao Bình Lăng. Tào Sảng đưa vua Ngụy là Tào Phương ra lăng viếng mộ. Ông ta tưởng Tư Mã Ý bị bệnh liệt giường nên thoải mái đi lại mà không đề phòng. Nhưng ngay khi đoàn rời khỏi Lạc Dương, Tư Mã Ý đã bật dậy như con rồng tỉnh giấc. Ông ta mở cửa phủ, triệu tập thân tín và ra lệnh: giờ đã đến. Rồi mặc giáp, cưỡi xe đến, chiếm lấy cổng thành Lạc Dương. Tư Mã Ý kiểm soát toàn bộ triều đình chỉ trong vòng một đêm. Lịch sử gọi đây là cuộc đảo chính nhanh nhất thời Tam Quốc, và nó đánh dấu thời điểm nhà Ngụy chính thức thuộc về họ Tư Mã. Tào Sảng nghe tin hoảng loạn chạy về, nhưng về đến nơi thì thành đã bị khóa, quyền đã bị đoạt, vua cũng ở trong tay Tư Mã Ý. Không còn cách nào khác, Tào Sảng van xin. Tư Mã Ý mỉm cười đảm bảo mạng sống của Tào Sảng. Tào Sảng tin thật, nhưng chỉ vài ngày sau, Tư Mã Ý trở mặt xử tử toàn bộ gia tộc Tào Sảng hơn 3.000 người, và ông ta tuyên bố Tào Sảng mưu phản. Thế là xong, họ Tào chính thức bị loại khỏi cuộc chơi. Đến đây triều đình nhà Ngụy chỉ còn mỗi họ Tư Mã là đủ tầm kiểm soát mọi thứ. Tư Mã Ý tiếp tục nắm quyền thêm nhiều năm, củng cố thế lực cho hai người con, Tư Mã Sư và Tư Mã Chiêu. Cả hai đều giỏi, nhưng đặc biệt Tư Mã Chiêu là người hoàn thiện giấc mơ của cha, thống nhất quyền lực và chuẩn bị lật đổ nhà Ngụy. Sau này con trai của Tư Mã Chiêu, Tư Mã Viêm chính thức xưng đế, lập nên nhà Tấn và chấm dứt thời kỳ Tam Quốc. Nếu nhìn lại trọn đời Tư Mã Ý, ta thấy có một số câu nói miêu tả chính xác nhất cuộc đời và con người của ông ta. Nhẫn một đời để đổi lấy thiên hạ. Thời trẻ ông nhẫn Tào Tháo, lúc trung niên nhẫn Gia Cát Lượng, lúc về già nhẫn Tào Sảng, nhẫn đến mức kinh người. Câu nói kế tiếp: không đánh nếu không chắc, đã đánh thì không để ai sống. Các cuộc chiến của ông đều chọn đúng thời điểm, đúng đối thủ và ra tay dứt khoát đến lạnh người. Và kẻ mạnh nhất Tam Quốc là kẻ sống đến cuối cùng. Tư Mã Ý sống lâu hơn hầu hết các anh hùng trong thời đại, và khi mọi đối thủ đều đã rời sân khấu, chỉ còn ông đứng đó, âm thầm đặt dấu chấm hết cho triều Ngụy, mở ra nhà Tấn. Cuộc đời Tư Mã Ý là một bộ phim dài,
dài hơn 70 năm. Mở đầu là sự ẩn nhẫn, ở giữa là những trận đấu trí nghẹt thở với Gia Cát Lượng, và kết thúc là cú đoạt quyền chấn động nhất thời Tam Quốc. Ông không phải là người được ca tụng như Gia Cát Lượng, không được nhiều người yêu mến như Lưu Bị, không được xem là hào kiệt như Tào Tháo. Nhưng ông là người thực tế, kiên nhẫn, lạnh lùng và hiệu quả nhất. Và chính vì vậy, ông mới là người đặt dấu chấm hết trong cuộc tranh hùng kéo dài nhiều thập kỷ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào. Tạm biệt.